Xin mời Thanh chúng ta mở ra lời của Chúa trong Tin lành Ma-thơ đoạn 7 từ câu 24 cho đến câu thứ 27. Câu nói của chúng ta trong câu thứ 24, kẻ nào nghe và trả lời ta phán đây thì giống như người khôn ngoan cất nhà mình trên hòn đá. Remember the verse that we have this morning, verse 24. Therefore, everyone who hears these words of mine and puts them into practice, like a wise man who builds his house on the rock. Ở trong câu thứ 26 thì cũng có ghi 3 chữ giống như ở trong câu thứ 24, đó là cất nhà mình. And in verse 26, there's 3 words that are similar to verse 24. That's to build your house. Cho nên sáng nay chúng ta sẽ có một cái chủ đề là cất nhà mình. So the topic for the sermon this morning is to build your house. Mỗi người chúng ta có một cái ngôi nhà để chúng ta ở. Every one of us have a house that we live in. Và đây không phải là điều Kinh Thánh đang nói về. And this is not what the scripture is speaking of. Kinh Thánh nói về cất nhà mình ở đây, tức là mỗi người chúng ta đang xây dựng cuộc đời của chúng ta. The scripture is talking about how we build our lives. Cái câu hỏi chúng ta được đưa ra ở đây là cái điều gì quan trọng nhất ở trong cuộc đời của chúng ta ngày nay? The question this morning is, what is the most important thing in your life this morning? Các em thiếu niên, thanh niên có biết cái điều gì là quan trọng nhất trên cuộc đời của chúng ta ngày hôm nay không? Young people in church, what is the most important thing in your life? Có phải là học vấn, có phải là sự nghiệp, có phải là tương lai của chúng ta không? Is that your education, your career, or your future? Cái câu trả lời của chúng ta không phải là tôi, mà là lời của Chúa Kinh Thánh. The answer is not about ourselves, but it's the words of God. Chỉ trong đoạn 7 này chúng ta sẽ thấy rằng Chúa nói rất là nhiều điều. In chapter 7, Jesus was speaking of many different things. Và mỗi điều nó sẽ có 2 chữ, một phương diện đúng và một phương diện sai là không cần thiết. And for every one of those topics that Jesus spoke about, there's 2 sides to every thing. Xin mời quý bạn cho chúng ta mở ra Ma-thơ đoạn 7, chúng ta sẽ thấy rằng từ câu 1 đến câu thứ 5 đó thì có một cái chủ đề, đó là đừng và hãy. And if we look at chapter 7, verses 1 to 5, we see that they not to judge. Nên chúng ta đừng nên xét đoán người khác, nhưng mà chúng ta hãy xét đoán chính mình. Jesus was telling us not to judge others, but judge ourselves. Từ câu 6 đến câu thứ 12 thì cũng có 2 chữ nữa, đó là cho và không cho. And in verses 6 to 12, it's to give and not to give. Và ở trong câu 13 đến câu 14 cũng có 2 chữ nữa, đó là cửa hẹp và cửa rộng. And verses 13 and 14, we have the narrow gate and the wide gate. Câu 15 cho đến câu thứ 20 thì cũng có 2 chữ, đó là tiên tri giả và tiên tri thật. And in verses 15 on, we have the true fruit and the fake. Rồi chúng ta sẽ thấy ở trong câu thứ 24 cho đến câu thứ 27 thì cũng có 2 chữ nữa, đó là đá và đất cát. And in verses 24 to 27, we have rock and sand. Kết thúc cái bài giảng của Chúa thì Ngài nói đến một cái điều quan trọng nhất, đó là đá và đất cát. In the conclusion of Jesus' sermon, he spoke of 2 important things, that's rock and sand. Tất cả những cái điều phía trước đó cũng là quan trọng lắm, nhưng mà nó chưa phải là thật sự quan trọng. The things that he spoke before that are very important, but this is the most important thing. Những cái gì chúng ta nhìn thấy nhau, chúng ta có thể nói về nhau, nó cũng quan trọng nhưng mà chưa phải là thật sự quan trọng. What we can see and speak of each other is very important, but it's not the most important. Cái điều gì mà chúng ta có thể cho người khác và chúng ta nhận từ nơi người khác, đó cái điều đó cũng quan trọng nhưng mà chưa phải thật sự là quan trọng. What we can give and not to give other people are important, but it's not the most important. Rồi Chúa lại nói tiếp rằng cái con đường hẹp và cái con đường rộng chúng ta chọn lựa cái con đường đó, cái điều đó nó rất là quan trọng nhưng mà chưa phải thật sự quan trọng. And then Jesus went on to say about the narrow way and the wide way and how we choose it, but it's still not the most important. Có thể chúng ta sẽ nói rằng là chúng ta chọn cái con đường hẹp theo Chúa là quan trọng, nhưng tại sao là không quan trọng? And then we ask ourselves, well, choosing the narrow way to follow Jesus is important, right? Is it not that important? Nhưng mà nếu các bạn cho chúng ta nghe phần sau này thì chúng ta sẽ biết rằng cái điều đó quan trọng mà chưa phải thật sự là quan trọng. So if we listen to the sermon today, we'll find out that it's important, but it's not the most important. Chúng ta
ta đang sống giữa cái điều giả tạo và cái điều chân thật, thì hai cái điều này cũng đang xảy ra. We're living in the midst of between the truth and that which is fake. Tất cả những điều mà chúng ta vừa nói nó không thật sự quan trọng, bởi vì tại sao? What those things we were just speaking of are not that important, and why? Bởi vì cái điều đó nó xảy ra bên ngoài cuộc đời của chúng ta. Because those things happen outside our lives. Nhưng mà cái điều quan trọng điều Chúa Giêsu nói đến là phần cuối cùng trong bài giảng của Chúa, đó là cái nền tảng của cuộc đời của chúng ta có thật sự quan trọng. And the most important part Jesus used to conclude his sermon, because it is the foundation for everything. Nếu những cái gì mà chúng ta nhận được từ người khác đó, nó chỉ là cái xây dựng ở cái phần trên thôi, mà cái nền bóng của ngôi nhà của cuộc đời của chúng ta nó không bền vững, thì cái căn nhà của chúng ta nó sẽ bị đổ. What we receive from others will be used to build our permanent foundation. But if our foundation is not solid, it's gonna crash. Tôi sẽ chia sẻ với các bạn chị em cũng như các anh thành số điều sao mà có 3 điều mà chúng ta suy nghĩ, đó là người cất nhà. There's three things that we want to think about this morning. First of all, is the person that built or the builder. Điểm thứ hai là chúng ta phải biết cái chỗ chúng ta cất nhà. And the second thing that we need to look at is the place where we build. Và cái điều thứ ba đó là cái nhà đó có bền vững hay là không. And the third thing that we want to talk about is how long is that house? Như tôi nói là cái nhà đây không có nghĩa là cái gì chúng ta thấy được. We're not talking about a house that we can see. Là bằng sắt, bằng cây, bằng gạch mà chúng ta đang ở đây, không phải là cái nhà này. The one that was built with wood or steel. Nhưng mà cái nhà đây là cái cuộc đời của chúng ta được đặt ở đâu. But the house represents our lives. Where is it built on? Và ở đây đặt cái câu hỏi của chúng ta là cái người mà có thể xây dựng cuộc đời của chúng ta là ai? The question this morning is who can build that house, that our lives for us? Có thể là chúng ta sẽ là cái người xây dựng cuộc đời của chúng ta là cha mẹ của chúng ta. We can say that our parents are the builders of our lives. Khi chúng ta sống lớn lên từ thời thơ thì cha mẹ của chúng ta đã dạy dỗ chúng ta rất là nhiều điều. Ever since our youth, our parents have taught us many things. Có thể chúng ta sẽ nói rằng cái người mà có thể xây dựng cuộc đời của chúng ta đó là thầy cô giáo trên trường học. But we can say that our teachers at school are the ones that build our lives. Khi chúng ta đến đó chúng ta học được rất là nhiều điều bổ ích của cuộc đời của chúng ta. When we go to school, we learn a lot of useful things. Có thể chúng ta nói rằng cái người xây dựng cuộc đời của chúng ta đó là mục sư, đó là những thầy giáo dạy lời của Chúa trong Kinh Thánh của chúng ta. And we can also say our builders are our pastors and the Sunday school teachers. Nhưng mà chúng ta sẽ thấy rằng ở đây Chúa không có nói rằng những người mà tôi vừa kể đó là những người đang xây nhà để chúng ta cuộc đời của chúng ta đâu. But Jesus didn't mention any of those people who are building our lives for us. Chúng ta nói rằng có người không mang tất nhà mình trên hòn đá. And Jesus said there's a wise man who built his house on the rock. Và có người dạy là tất nhà mình ở trên bãi cát. And the foolish man will build his house on the sand. Cái câu trả lời của Chúa đó là mỗi người chúng ta đang xây dựng cuộc đời của chúng ta. The answer is that Jesus said every one of us is building our own lives. Những con người xung quanh chúng ta đó thì họ trao cho chúng ta những vật liệu. The people around us only giving us the materials that we need. Và những cái kiến thức mà chúng ta nhận được từ những con người khác, nhưng mà chính chúng ta phải xây dựng cuộc đời của chúng ta. The knowledge we gain from the other people, we have to do building ourselves. Không ai có thể xây dựng cuộc đời của chúng ta hơn chính mình chúng ta. No one else can build our lives but us. Những lời dạy của Chúa cũng đang hướng dẫn chúng ta xây nhà. The teachings of Jesus also taught us how to build. Nhưng nếu mà chúng ta không sử dụng cái lời của Chúa thì chúng ta cũng sẽ không thể xây dựng cuộc đời của chúng ta được. If we don't use the word of God, we can't build our lives either. Ở đây Chúa không chỉ rằng hai cái loại người đang xây nhà hay là cuộc đời của mình. There are two kinds of builders that we have here. Ở trên thế gian chúng ta thấy có rất là nhiều con người, nhưng mà Chúa chỉ chia làm hai loại thôi, một là người khôn ngoan hay là kẻ nhà nhiều. In this world, there's many different kinds of people, but Jesus summed them up to two different kinds. Khi mà chúng ta nói đến sự khôn ngoan thì có thể là chúng ta hiểu rằng đó là một người học cao hiểu rộng. And when we think of somebody who is wise, we think of the educated person. Khi nói đến một người dạy dỗ thì chúng ta nghĩ rằng có lẽ đó là cái người không hiểu biết gì cả, ít học. And when we think of a foolish person, we think of an uneducated person. Nhưng mà chúng ta cần hiểu đúng cái chữ khôn ngoan trong Kinh Thánh này có nghĩa là người đó phải biết đấng tạo hóa mình. But in the scriptures, we know that the wise man or the
Đúng rồi, lúc mà chúng ta mở trong Jeremy đoạn 19. When you open the scriptures to Jeremiah chapter 9, Jeremy đoạn 9 chúng ta xem trong câu thứ 23 và câu 24. we'll look at verses 23 and 24. Tôi mong rằng các em ta cứ đi có kinh thánh, chúng ta cứ mở ra và chúng ta đi để chúng ta có thể nhớ được. I know that our young people have the scriptures, Bible reading, and we'll open the scriptures right now. Và tôi cũng khuyến khích tất cả các bạn chị chúng ta mỗi người nên có một cái kinh thánh riêng cho mình. I encourage that each and every one of you have your own Bible. Và chúng ta học lời của Chúa, chúng ta sẽ ghi chép trong đó để sau này chúng ta mở lại chúng ta có thể thấy được. And when we study the Word of God, we'll open it up and write in there so that we can remember later. Tôi có nhiều năm học kinh thánh nhưng mà bây giờ nếu mà tôi đổi một kinh thánh khác thì tôi cũng rất là khó khăn để tìm lại cái câu kinh thánh mà tôi đã đọc. And even though I have studied the scriptures for many years, if I had changed my Bible, I would have a hard time. Bây giờ chúng ta hãy xem lại Giê-rê-mi đoạn 9 câu 23 và bốn Đức Giê-hô-va phán như vậy: người khôn chớ khoe sự khôn mình, người mạnh chớ khoe sự mạnh mình, người giàu chớ khoe sự giàu mình. In verse 23 we read, this is what the Lord says, let not the wise man boast of his wisdom, or the strong man boast of his strength, or the rich man boast of his riches. Câu 24, những kẻ nào hãy khoe về trí khôn mình, biết ta là Đức Giê-hô-va, là đấng đã làm ra sự thương xót, chánh trực, công bình trên đất, vì ta ưa thích những sự ấy. Đức Giê-hô-va phán vậy. In verse 24 we read, but let him who boasts about us, that he understands and knows me, and that I am the Lord, who exercises kindness, justice, and righteousness on earth, for in these I delight, declares the Lord. Ở trước mặt Đức Chúa Trời thì những người nào biết Đức Chúa Trời đó là những người khôn ngoan. Oh God, those who know him are the wise people. Và ngược lại thì chúng ta sẽ thấy Kinh Thánh nói về những cái dại, không có nghĩa là những người không có học. And God knows the foolish are not the uneducated ones. Nhưng mà chúng ta hãy xem Chúa đã nói về cái cây dại là như thế nào. Trong Luca đoạn 12 câu thứ 20. We'll look at Luke 12, verse 20, to find out what Jesus said about the foolish. Luca đoạn 10 câu thứ 20, đoạn 12 câu thứ 20. Xong Đức Chúa Trời phán cùng người rằng ở cây dại, chính đêm nay linh hồn ngươi sẽ bị đòi lại, vậy những của cải ngươi sẽ sắm sẵn thuộc về ai? In verse 20 of chapter 12 of the book of Luke, we read, but God said to him, you fool, this very night your life will be demanded from you, then who will get what you have prepared for yourself? Chúa nói về một người trồng trọt và đã thu gặt được nhiều quả lợi. And Jesus was speaking of a farmer who harvests a good harvest. Và người này xây dựng nhiều cái căn nhà để mà chứa những cái đồ thức ăn của mình. And he has many storage to store all his Chúa gọi người đó là cái dại vì người đó không có lo đến cái linh hồn của mình. Jesus called him the foolish because he was not thinking of paying attention to his soul. Cái cuộc sống chúng ta cần ăn, cần mặc, cần uống, cần mỗi một cái công việc làm. Our lives we all need what we wear, what we eat, and what we do. Nhưng mà những cái đó nó liên quan đến thân thể của chúng ta, thân thể của chúng ta nó chỉ tạm thời mà thôi. And that just relates to our physical body, which is temporary. Nhưng mà người đó lại quên một cái điều là cái điều quan trọng ở trong cuộc đời của chúng ta là thân thể. And the thing that man forgot was his body. It's not the most important thing. Cái thân thể của chúng ta nó chỉ là cái nhà tạm chúng ta rồi nó sẽ qua đi, nhưng mà cái linh hồn của chúng ta, cái sự sống của chúng ta nó sẽ còn lại đến đời đời. Our body will perish and will be gone, but our soul will live forever. Cái người dại là người chỉ biết hiện tại mà không biết tương lai linh hồn của mình về đâu. The foolish will only see the present and does not know where his future will lead him. Có một việc vàng để trao cho một cái người giúp việc của mình một cái cây gậy. There was this one king who gave his servant a game. Và ông nói rằng ta muốn ngươi làm cho ta một điều. And he said to the servant, I want you to do one thing for me. Đó là ngươi hãy lấy cái cây gậy này mà trao cho một cái người nào mà ngươi nghĩ rằng đó là một cái người dại dột hơn hết. And he said, well, I want you to give this key to the person who you think is the most foolish person. Cái người cận thần của hoàng đế này trở về sau một lúc thời gian thì anh ta lại trở lại. So this man went home and thought about it for a while and then came back. Và anh ta đưa hoàng đế rằng thì hoàng đế như vậy thôi là phải trao cái cây gậy này cho người
hoàng đế tha lỗi cho tôi để tôi thực hiện cái điều đó. And will you please forgive me when I do that? Hoàng đế nói rằng ta bảo ngươi làm điều đó thì ta không có thể nào hổ tụng nó được. And the king said, well, I only asked you to do that, so I can't condemn you for it. Người cẩn thận mới nói rằng thưa hoàng đế, tôi xin trao cái gậy này cho hoàng đế. And the servant said, may I give this king right back to you? Bởi vì xin lỗi hoàng đế là người dại thế. And I have to apologize for the other most foolish person. Hoàng đế rất là giận rằng tại sao ngươi nói ta là dại? The king was really upset and was very mad and angry. He said, why do you think I'm a foolish person? Thì cái người cẩn thận nói rằng thưa hoàng đế, tại vì hoàng đế là một cái người có địa vị rất là cao. And the servant said, because you have the highest, you're the highest ranked person. Hoàng đế có tất cả mọi sự trên cái cuộc sống mà không ai có thể so sánh được. And you have everything on earth that you ever want, and no one can compare. Nhưng mà hoàng đế là thiếu một điều đó là hoàng đế chỉ lo cho cuộc đời hiện tại của mình, còn cái linh hồn của mình thì hoàng đế không bao giờ nghĩ đến. And the foolish thing on your part is that you only care about the present but not the future. Hoàng đế đang lo cho một việc tạm thời mà không lo đến việc đời đời. Hoàng đế là cái người. You only worry about the temporary and nothing eternal. Ở đây chúng ta thấy rằng người xây dựng cuộc đời của mình là chính con người của mình. The person who builds our lives is ourselves. Và mỗi con người chúng ta được chia làm hai loại, đó là một là người khôn ngoan hay là người dại. And so we're either a wise person or a foolish person. Người khôn là người biết đến tạo hóa mình, còn người dại là người không biết đến tạo hóa mình. The wise person is the one who knows God, our Creator, and the foolish is the one that denies God. Chúng ta đến cái câu hỏi thứ hai, đó là cái chỗ mà chúng ta có thể xây dựng cuộc đời của chúng ta là gì? The second question this morning is the place where we can build our lives. Where is it? Ở đây chúng ta thấy rằng Chúa Giêsu đã nói một điều mà chúng ta rất là lạ lùng, đó là Chúa không nói rằng cái cuộc đời của mình nó sẽ được xây dựng bằng những vật liệu gì. And the thing that surprised us all is that Jesus didn't tell us what kind of materials He used to build our lives. Nhưng mà ở đây Chúa là nói rằng cái nền của ngôi nhà đó. And but Jesus keeps talking about the foundation where we build it on. Tại sao cái nền của một cái ngôi nhà là quan trọng? Why is the foundation so important? Là bởi vì cái ngôi nhà nó sẽ được chất bằng cái vật liệu nào đi nữa, nhưng mà cái nền không vững chắc thì chúng ta không ở được. Because no matter what kind of materials we use, if the foundation is not firm enough, it's not going to stand. Cái nền nó cũng là cái yếu tố quyết định rằng cái ngôi nhà đó nó sẽ xây được bao nhiêu tầng. The foundation will also determine how high the house is going to be. Nếu mà chúng ta làm cái nền nó đơn sơ thì sau này chúng ta muốn xây dựng nhiều thì chúng ta không thể nào mà dám có thể xây dựng nhiều tầng được. So if that foundation is loose, is not firm enough, we cannot build on. Cái phần bên trên của ngôi nhà đó thì mỗi người chúng ta đều có một cái cơ hội khác nhau. The part, the upper part of the building, we all have different opportunities. Nhưng mà có một điều mà chúng ta không cần phải có cái cơ hội, đó là cái nền, bởi vì cái nền này chúng ta không tự làm. The foundation is not something that we can make ourselves. Mà ở trong cuộc đời của chúng ta có cái điều này nó đương nhiên xảy ra cho chúng ta, một là đá hay là đất và cát. And this will happen to our lives automatically, whether it's a rock or sand. Khi Chúa nói rằng các ngươi xây nhà trên cái bằng đá, Chúa nói về cái gì đây? What did Jesus speak of when He said build a house on the rock? Và chúng ta biết rằng bằng đá đây đó là chính lời của Chúa Trời Kinh Thánh. The rock here is nothing else but the Word of God. Cái trong Kinh Thánh có rất nhiều chỗ rằng Chúa là chính Chúa Trời là bằng đá của tôi. There's many places where we refer to God as our rock. Cái điều đầu tiên mà chúng ta phải biết đó là chúng ta phải biết Đức Chúa Trời là nền tảng cuộc đời của chúng ta. The first thing we need to know is God Himself is our foundation. Cái điều này có nghĩa là cái gì mà chúng ta có thể đặt được vào trong Chúa đó mới thật sự là bền vững. Everything that we can give to God is solid. Chúng ta có thể học biết rất là nhiều điều, nhưng mà chúng ta đặt cái câu hỏi rằng tất cả những gì chúng ta biết được đó chúng ta có thể đem vào Chúa Giêsu không? We can know a lot of things, but we have to ask ourselves, will any of that be used by Jesus? Những công việc của chúng ta có thể đem vào Chúa Giêsu không? The work that we do, is it worth anything to Jesus? Những cái sự hiểu biết của chúng ta có thể đem vào trong Chúa Giêsu không? Our knowledge, can we bring it to Him? Và cái gì mà chúng ta có thể đem vào Chúa được để Ngài có thể hỗ trợ cho chúng ta thì đó là điều đúng. The things that we can bring to Jesus, and He can use that to support us, and those are the good things. Cái nền tảng ở đây là Chúa, là lời của Chúa, là
là sự hiểu biết về Chúa. The foundation is God Himself and the Word of God. Và chúng ta cần phải học Kinh Thánh, bởi vì Kinh Thánh là lời của Đức Chúa Trời. We need to study the Bible because it is the Word of God. Mà Đức Chúa Trời đó là đấng đã tạo nên thế giới của chúng ta. The God that created this universe that we live in. Đức Chúa Trời đó là đấng đã tạo nên con người của chúng ta. That God is the one that created us. Cho nên tự chúng ta thấy rằng có một đấng tạo hóa duy nhất mà thôi. There's only one creator. Ngài đã tạo nên tất cả mọi sự cho chúng ta. And He created everything for us. Và bây giờ nếu chúng ta đem cái sự biết của chúng ta đặt vào Chúa và Chúa đồng ý cho cái điều đó, thì đó là cái nền móng vững chắc. And so if we bring every knowledge that we have into God and He gives that, then Mà Kinh Thánh cũng nói đến cái loại nền thứ hai, đó là đất cát. the second kind of foundation is just sand. Chúa mượn cái hình thức của một cái người xây nhà đó, một cái bãi cát, một cái bãi đất thì nó không bao giờ bền được. And Jesus used a picture of a man who built his house on the sand. Và chúng ta nhớ là ở đây Chúa nói đến một cái chữ rất là hay, đó là đất cát. And here we see that Jesus was mentioned about sandy soil. Đất cát thì nó bằng phẳng, nó rất là dễ làm. Sandy soil is very smooth and very easy to use. Nếu một người xây nhà trên tảng đá, thấy rằng nếu mà muốn đào cái lỗ để mà cầm cái cột thì rất là khó khăn. To build on the rock is very hard and difficult. Cái đá, cái bằng đá thì nó có bằng phẳng được, mà mình phải rất là khó để có thể tạo được cái nền. Rock is not smooth, so it's very hard to even it out to create a foundation. Đó là lý do mà nhiều khi chúng ta nghĩ rằng mình học cái lời của Chúa, mình làm cái lời của Chúa sao mà khó quá như vậy. And that's why a lot of times when we study the Word of God, we decide that it's too hard, too difficult. Và đó là một trong những lý do mà người ta không chịu làm cái lời của Chúa. And that's why they don't want to follow the Word of God. Người ta chỉ muốn làm những cái gì bằng phẳng, mà là đất cát thì rất là dễ động độ và rất là dễ xảy ra. We want to build it on the sandy soil where it's flat, easy to move with. Chúa dùng hai cái chữ rất là hay, đây là đất và cát. And Jesus used the two special words, sandy soil. Đất là nói về cái gì và cát là nói về cái gì đây? What Jesus talking about when he was using the word sandy and soil? Đất là những cái gì sản sinh ra từ cái con người của mình. Soil is what produced from our body. Quý bà nhớ rằng khi mà chúng ta dựng lên con người thì chúng ta lấy bụi đất và nắng lên hình người. And when God created us, He used the dirt to build us. Cái con người của chúng ta từ đất mà ra, cái nền bằng đất ở đây là nói về những cái gì từ cái con người, những cái tư tưởng, những cái ý nghĩ của con người mà ra. So the first part of the foundation is what from within, from ourselves, what we think. Rồi chúng ta sẽ thấy cát thì nó có thể khá hơn một tí. Sand is a little bit better. Cát ở đây chỉ về cái gì đây? What does it represent? Cát ở đây chỉ về những cái tư tưởng rất là tốt đẹp. And sand represents the wonderful knowledge that we have. Tôi không biết rằng các em thanh thiếu niên có thích đọc những cái câu danh ngôn không? I don't know if the young people here love to listen to the wise saying. Riêng tôi thì tôi rất là thích những cái câu danh ngôn đó. I love, especially love those. Mỗi khi tôi đọc một cái câu hay hoặc là tôi nghe là câu hay là tôi sẽ ghi vào hàng. Every time I hear some saying that's really wonderful, I always write it down. Mà cái thánh chúng tôi là những cái tư tưởng hay, những tư tưởng đẹp đó, nó cũng giống như là những cái hạt cát mà thôi. But what Jesus is saying, those wonderful thoughts are only like sand. Những hạt cát, những tư tưởng rời rạc của những con người này, những con người khác. The single sand are individually apart from each other. Nó có thể hỗ trợ cuộc đời của chúng ta, nhưng mà nó không thể xây dựng nên cái nền móng của cuộc đời của chúng ta được. It can help us, but it cannot be built on. Cái nền móng cuộc đời của chúng ta đó là từ cái lời Chúa là vần đá cuộc đời. The foundation of our life should be God Himself. Bây giờ chúng ta sẽ nghe lời của Chúa trong thời gian đoạn thứ 3. We look at James chapter 3. Muốn là chúng ta sẽ mở ra thời gian đoạn thứ 3, câu thứ 15. Verse 15. Ở đây nói rằng sự khôn ngoan đó không phải từ trên mà xuống, trái lại nó thuộc về đất, về xác thịt, về mặt quỷ. Such wisdom does not come down from heaven, but is openly unspiritual of the devil. Những cái sự khôn ngoan là những cái tư tưởng như là những hạt cát đó, nó thuộc về đất. Those kind of wisdom belong to this earth. Và chúng ta thấy ở trong 17 đó, những sự khôn ngoan
in verse 17 we see, but the wisdom that comes from heaven. Có những cái sự khôn ngoan từ đất mà ra, và cũng có những sự khôn ngoan từ trên mà xuống. So we have the wisdom from this earth and the wisdom from heaven. Chúa là hòn đá là nền tảng của chúng ta, và những gì chúng ta học được trên thế gian này, trên đời này, nó chỉ là những cát và đất mà thôi. God should be our rock and should be our foundation, because the things that we learn on this earth is just like sand. Và đó là lý do mà chúng ta phải biết là chúng ta phải xây dựng cuộc đời của chúng ta ở trên cái nền tảng là lời của Chúa và Kinh Thánh. And this is why we need to build our lives on the Word of God. Rồi chúng ta sẽ thấy một cái điểm thứ ba, đó là cái nhà bền vững. And the third thing that we want to think about this morning is the firm house. Quý bà anh em và tôi biết rồi, cái nhà quan trọng, cái điều quan trọng của ngôi nhà không phải là lớn hay là nhỏ. The important thing about the house is not how big it is or how little it is. Cái quan trọng của ngôi nhà không phải là nó đẹp hay là nó xấu. It's not whether it's pretty or not. Nhưng mà cái điều quan trọng của ngôi nhà là cái ngôi nhà đó nó có ở được hay là không. The important thing about the house is whether it's livable or not. Không ai có thể dám vào trong cái ngôi nhà mà biết rằng nó sẽ có thể bị sập xuống bất cứ lúc nào. We don't want to live in a house that we know it's going to fall down at any time. Nhưng mà chúng ta sẽ có thể vào và ở trong cái ngôi nhà rất bình an, bởi vì chúng ta biết rằng cái ngôi nhà nó được vững bền. But we live in a house where we have the peace of mind knowing that it will stand. Cái quan trọng không phải là những gì mà chúng ta cất ở trên cái nền vàng, đó chính là cái nền. The important thing is not what we use to build a structure, but it's the foundation. Cái nền móng nó sẽ quyết định cho cái sự vững bền của ngôi nhà của chúng ta. That foundation will determine how solid the house is. Và ở trong tay chúng ta thấy trên sách cho chúng ta có 3 cái sự thử thách xảy đến để cho chúng ta biết rằng cái ngôi nhà hay là cuộc đời của chúng ta nó có thể ở được hay là không. The scripture tells us 3 things that the house can be tested on. Bây giờ tôi mời quý bạn cho chúng ta xem lại câu thứ 25. We'll look again at verse 25. Có mưa xa, nước chảy, gió lai, xô động và nảy. And we see that the rain came down and the streams rose and the winds blew. Rồi ở trong câu thứ 27, có mưa xa, nước chảy, gió lai, xô động và nảy. And in verse 27 again, the rain came down, the streams rose and the winds blew. Cái ngôi nhà cất ở trên bần đá và cái ngôi nhà cất trên đất và cát. The house that's built on the rock and the house that's built on the sand. Nó không có khác gì nhau, những cái biến động của cuộc đời mà nó phải xảy ra. And it doesn't change the environment that's happening around it. Đây là một cái câu trả lời mà quý bạn nghe nhiều khi chúng ta thắc mắc ở đây. This is the answer that a lot of us have questions about. Là tại sao mình tin Chúa, mình theo Chúa mà mình cũng bị thử thách? Why is it that we follow God and we still have to face trials? Mình cũng gặp những cái sự khó khăn trong cuộc đời này cũng giống như những người không tin vậy. Why is it that we still have to face all the difficulties around us like the non-believers? Đây là điều mà Chúa Giêsu đã nói trong Kinh Thánh. This is what Jesus was talking about. Cái ngôi nhà được cất trên nền đá, đó là những người tin cậy Chúa Giêsu. The person that built his house on the rock are the believers. Và cái ngôi nhà xây trên cát đất là những người không tin cậy Chúa và đã And là the những people người who build a house on sand are the non-believers. mà cả hai cái ngôi nhà nó đều có 3 từ ngữ, đó là mưa xa, nước chảy, gió lại xô. And both houses will have to face the rain, the wind. Cho nên chúng ta tự thắc mắc là tại sao mình tin Chúa mà mình cũng có những khó khăn như những người không tin vậy. So we don't need to ask and questions why we have to face all these trials. Những người tin Chúa và những người không tin Chúa cũng có những lúc mà chúng ta trải qua những cái thử nghiệm giống như nhau. The believers and non-believers still have to go through these tests. Và cái điều quan trọng là cái ngôi nhà đó nó có được bền vững hay là không. The important thing is that house will stay. Và chúng ta sẽ có 3 sự thử thách xảy đến ở đây, số 3 sự mà tôi muốn suy nghĩ đây. So those 3 words that we want to think about this morning. Cái chữ thứ nhất là mưa xa có nghĩa là gì? We're talking about the rain. Thứ hai là nước chảy có nghĩa là gì? And we're talking about the streams that flow. Và thứ ba là gió lai có nghĩa là gì? And we're talking about the wind. Mưa xa là chỉ đến điều gì? What does the rain tell us? Tôi muốn mời các bạn cho chúng ta mở trong Chi Thiên thứ 68 câu thứ 9. We looked at Psalm 68:9. Chi Thiên thứ 68 câu thứ 9. Đức Chúa Trời ơi, Chúa giác mưa lớn lên sáng nghiệp Chúa, khi nó mệt mỏi, Chúa bổ sức nó lại. In verse 9 of Psalm
us with new inheritance. Chúa giáng mưa ở trên con dân của Chúa. He showered on his people. Đó là nói đến phước hạnh của Đức Chúa Trời. That's a blessing from God. Nếu không có mưa thì sẽ không có hạt giống để mầm lên mà không có kết quả được. And if there's no rain, there's no shower, the seeds will not grow. Cho nên mưa ra là chỉ là ơn phước của Chúa. So when we talk about rain, we talk about blessings from God. Chúng ta xem ở trong Thi Thiên thứ 8, 14 câu thứ 6. We look at Psalms 84, verse 6. Trước khi đi qua cũng khóc lắm, họ sẽ làm trên nơi có mặt mưa sớm cũng phủ phước cho nó. And so that even with the rain, there's blessings. Có nhiều chúng ta nghĩ rằng những cái thử thách này đến cho chúng ta là những sự nghèo, những sự khó khăn. And a lot of times we think that trials that come to us are the difficulties that we have to face. Nhưng mà không phải như vậy đâu, có những khi chúng ta được phước, đó là lúc chúng ta gặp thử thách đó. There's times when blessings are the trials that come our way. Khi mà chúng ta có nhiều thứ trên đời này, đó là lúc mà chúng ta gặp thử thách đó. When we receive a lot of blessings, that's when we face a lot of Những cái giọt mưa nó sẽ làm cho màu mỡ đất của chúng ta sẽ có nhiều quê lợi. The rain will nourish the soil. Và khi người ta có nhiều cái của cải rồi, người ta có thể quên Đức Chúa Trời là đấng đã dựng lên của cải cho mình. And then when we have a lot of those material things, we might forget God. Khi người ta có đủ thứ mọi sự rồi, người ta sẽ không cần cầu nguyện, người ta không cần nhờ cậy Chúa nữa. Đó là thử thách đó. When a lot of those blessings and we forget God, that is our test. Những người không tin Chúa và những người tin Chúa, Đức Chúa Trời sẽ đổ phước xuống và chúng ta sẽ có rất nhiều, và khi đó là thử thách đó. And in the believers and unbelievers, when we receive all these blessings, those become our trials, our tests. Khi chúng ta có quá nhiều rồi, chúng ta còn tin cậy Chúa không? When we have an abundance, do we still trust God? Khi chúng ta có mọi thứ trên đời này rồi, chúng ta còn đặt cái ngôi nhà của chúng ta, nền tảng của đời của chúng ta ở trên Chúa. When we have all the things, all the material things on this earth, do we still build our house on God's foundation? Và chúng ta sẽ thấy rằng có rất nhiều khi người khi họ nghèo, nếu họ tin cậy Chúa rất là nhiều, nhưng mà khi họ đã có mọi sự rồi, bây giờ họ không còn tin cậy Chúa. And a lot of times we see the poor trust in God completely, but once they have everything, Đó là cái lúc mà cái ngôi nhà của họ đã đổ xuống rồi. and that's when their house away comes. Họ có mọi sự, nhưng mà cái nền móng, cái tâm linh, cái linh hồn của họ đã bị đứt mất rồi. They have everything the soul could ask for, but their soul is gone. Đó là lúc cái cuộc đời của họ đã sụp đổ rồi. Their lives have been destroyed. Và đó là lúc mà Đức Chúa Trời nhìn thấy họ là những người nghèo khổ hơn hết. And that's when God looks at them and sees that they are the poorest. Một cái chữ thứ hai mà tôi muốn với bạn thì chúng ta suy nghĩ là nước chảy là chỉ cho cái gì đây? And so the second one that we want to look at is the stream that flows. Người ta nói rằng nước chảy thì mỗi ngày mỗi tới. And we see that the streams just keep rising and rising. Hôm nay dòng nước ở trong này, nhưng mà ngày mai dòng nước nó sẽ chạy đến chỗ khác. The streams can be here today, but flood to somewhere else tomorrow. Xin mời các bạn chúng ta mở trong Thi Thiên 90 câu thứ 5. And we look at Psalms 90 verse 5. Để chúng ta sẽ thấy rằng nước chảy chỉ về cái gì? Thi Thiên 90 câu thứ 5. We look at verse 5 of Psalms 90. Chúa làm chúng nó trôi đi như nước chảy cuồn cuộn, chúng nó khác là những giấc ngủ, ban nay họ thở như cây cỏ xanh tươi. You sweep man away in the sleep of death. They are like the new grass of the morning. Cái sự thử nghiệm của chúng ta đó là những gì mà chúng ta đang có. The trials that come our lives is what we have. Nhưng mà cái sự thử nghiệm của chúng ta đây là chỉ về thời gian, không phải cái sự thử nghiệm của chúng ta nữa. The trials is also talking about the time. Cái vấn đề không phải là ngày hôm nay chúng ta tin Chúa hay là không. The problem is not whether we believe God and Jesus today. Nhưng mà cái vấn đề là ngày mai chúng ta còn tin Chúa hay là không, đó là vấn đề quan trọng. The question is whether we still believe in God tomorrow. Cái vấn đề quan trọng phải là ngày hôm nay chúng ta có ngồi trong đền thờ chúng ta là không. The important thing is not whether we sit in the church today. Nhưng mà cái vấn đề quan trọng là cái tuần Chúa tới này, cái tuần Chúa tới nữa, và trong suốt những ngày chúng ta còn sống đó, chúng ta còn ở trong Chúa hay là không. But the important question is not what happened next Sunday, the Sunday after that, and the rest of our lives. Are we still in God? Có những thanh thiếu niên khi mà họ còn thanh thiếu niên rất là yêu bên Chúa, bởi vì đang sống ở trong cái gia đình có những cha mẹ yêu bên Chúa. Many young people live and love God when they're young because their parents. Nhưng mà cái đó là quan trọng, nhưng cái quan trọng là khi mà chúng ta rời khỏi cái gia đình của chúng ta rồi, chúng ta có cái gia đình mới rồi đó, lúc đó chúng ta còn yêu bên Chúa hay là không? The important thing is once we leave our home and our family, do we still believe in God then? Hôm nay cũng là cái
điều quan trọng, nhưng mà cái tương lai của chúng ta mới là cái điều quan trọng. Today is not the most important thing, but our future will be. Chúng ta nói là nước chảy đó là cái thời gian cuộc đời của chúng ta. Cái thời gian đó là cái sự ứng nghiệm của cuộc đời của chúng ta. Nó thật sự là tin cậy Chúa là không. Some of the things represent the time of our lives. The longer we live, the more we need to trust in God. Rồi một cái chữ thứ ba đó là gió lay. And the third thing we talk about here is the wind. Ở trong Kinh Thánh có nhiều chỗ đó cái sự gió lay nó chỉ về những cái sự thử thách chạy đến chúng ta. And in the scriptures, very often we hear the wind represent the trials that come. Chúng ta mở ra Giê-rê-mi đoạn 30 câu 23 và 24. And Jeremy 30, Giê-rê-mi đoạn 30 câu 23 và 24. verses 23 and 24. Này cơn bão của Giê-hô-va, tức là cơn thạnh nộ của Ngài đã phát ra một cơn bão lớn, nó sẽ phát ra trên đầu kẻ dữ. See, the smoke of the Lord will burst out and back, a driving wind swirling down on the heads of the wicked. Câu 24 là sự nóng giận của Giê-hô-va chẳng trở về đến việc nào Ngài đã làm, trọn ý con trong lòng Ngài. The fierce anger of the Lord will not turn back until he truly accomplishes the purpose of his heart. Trong những ngày sau rốt, các ngươi sẽ hiểu điều đó. In the days to come, you will understand this. Cái cơn bão của Chúa là cái sự thử thách của Chúa xảy đến. The storm of the trial of God happens. Cái sự thử thách xảy đến có nhiều phương diện rất là đau ốm bệnh tật. The trials can be the illness that we have to face. Những khó khăn trong cuộc sống của chúng ta. The difficulties that we have to face. Và cái điều cuối cùng của cái sự thử thách đó là sự chết. And the last thing of our trials is death. Chúng ta có còn vững vàng đức tin của chúng ta khi chúng ta đứng trước cái sự chết hay không? Are we standing firm when we face death? Và cái ngôi nhà còn lại đó là cái cuộc đời người đó sẽ được sự cứu rỗi của Chúa. That house or that life of ours will receive salvation from God. Những người tin Chúa chúng ta biết rằng chúng ta tin Chúa thì Chúa cứu cái đời của chúng ta và chúng ta qua đời chúng ta được vào nước của Chúa Trời. We believers believe that God saves us, and once we go to heaven, God will be there to save us. Cái cuộc đời của một cái người xây dựng ở trên nền tảng chính lời của Chúa Trời, chính sự cứu rỗi của Chúa Trời thì cái cuộc đời người đó sẽ còn lại trong nước của Chúa Trời. And if we build our house on that rock, which is God, it will live eternally. Cái gió lan này nói đến cái ngôi nhà đó sẽ bị sập xuống bởi vì nó không được xây dựng ở trên lời của Chúa Trời. When the wind comes and knocks the house down, it is not built on the word of God. Cái niềm tin của chúng ta, đức tin của chúng ta phải được đặt ở trên đấng đã tạo nên con người của mình. Our faith is to be built on the God who created us. Không ai biết cuộc đời của chúng ta mà không tạo nên chúng ta. And people who know us will know the Creator. Những cái tư tưởng con người đâu có tốt đến đâu, nhưng mà Kinh Thánh rằng chúng ta chỉ là đất và cát mà thôi. Our thoughts, no matter how wonderful they are only sin and soil. Đất và cát thì chúng ta trộn lẫn với nhau không dính thể nào dính với nhau được. And so even when we mix the sand and the soil, they don't mix. Những cái tư tưởng con người dù có tốt ra đến đâu nhưng mà nó là những cái hạt cát mà thôi, nó không thể nào làm cái nền tảng của đời của chúng ta. Our thoughts, no matter how wonderful they are just like sand, cannot be built our foundation on. Những cái tư tưởng rất là hay của con người nhưng mà nó chỉ là những cái tư tưởng hay mà nó không có cứu rỗi chúng ta được. The wonderful thoughts that man has cannot save us. Chúa đã cứu rỗi chúng ta và một phương pháp là Chúa đã đến thế gian chịu chết ai hết tội chúng ta sẽ tự giá. And God saved us by sending His Son to die on the cross for us. Khi chúng ta chấp nhận Chúa Giêsu đó là chúng ta tiếp nhận rằng Chúa là cái nền tảng của đời của chúng ta. When we accept Jesus, we accept Him as our foundation. Sứ đồ Phaolô nói rằng không ai có thể lập được cái nền khác ngoài nền đã lập lại của Chúa Giêsu Christ. And Paul said, Apostle Paul said that we cannot be built on any other foundations but that of Christ. Câu hỏi cuối cùng của bài giảng sáng nay, The last question I have this morning: chúng ta đang xây dựng cuộc đời của chúng ta ở đâu? where are you building your house on? Ở trên những gì Chúa Trời phán On the word of God là bằng đá, is our rock. hay là những cái tư tưởng con người là đá khác khác? All the wonderful thoughts that man has. What do you Chúng ta stand? đứng lên rồi để Chúa. Thầy Chúa, chúng con cảm ơn Ngài vì lời của Chúa, thì chúng con biết rằng chúng con phải thiết lập cuộc đời của chúng con, xây dựng cuộc đời của chúng con ở trên chính mình.
Con cảm ơn Chúa bài giảng trong năm buổi giảng cho tất cả những con em của Chúa, nhất là các em thanh thiếu niên. Cảm ơn Chúa đã cho các em có cơ hội được học biết về những gì ở trên thế gian này rất là nhiều, ở tại học đường, ở tại mọi nơi các em đang sống. Nhưng xin Chúa cho tất cả mỗi chúng con biết rằng cái nền tảng rất quan trọng trong cuộc đời của chúng con, đó là chính Chúa phần đã muôn đời của chúng con. Để chúng con không có Chúa, để chúng con không có Ngài là nền tảng cuộc đời của chúng con, thì tất cả những cái gì chúng con đã có, tất cả những cái gì chúng con sẽ xây dựng cuộc đời của chúng con, rồi sẽ có một ngày không còn gì nữa. Xin Chúa cho chúng biết rằng chúng con phải đặt chính cuộc đời của chúng con ở trong chính Chúa, ở trong sự gìn giữ, sự bao bọc của Chúa, sự che chở của Ngài. Chúng con cảm ơn Ngài, con cảm ơn Chúa và tội lỗi nhận là Giêsu Christ. Kính mời chúng ta sẽ tiếp tục làm không phải vì nó mình thật người ta nghe, tại vì người ta thích nghe những cái lời tốt thật, người ta thích nghe những cái lời vô định, người ta thích nghe những cái gì mà nó hợp với con người của mình hơn. Còn khi thật thì nói vào những cái chỗ yếu điểm của con người, cũng những dạng của con người, nên người ta không chịu nghe. Một tiêu chí thật của Chúa Trời không chịu, người ta không chịu nghe đâu. Nhưng mà ngược lại thì như vậy thì sao? Chúng ta thấy ba ta một cái gì dạng thì ông được vua nó tôn trọng, ông được vua mời bảo cho lễ vật tới, thậm chí còn nói rằng ngươi muốn ta làm cái gì thì ta sẽ làm những cái đó. Nhưng mà chẳng thấy theo Chúa học của Chúa, một tiên tri của Chúa Trời chúng ta phải trả giá